Hai đội chơi, mỗi đội 2 thành viên, một nghệ sĩ Việt Nam kết hợp với một người bạn đồng hành nước ngoài, xuất phát cùng một thời điểm. Điểm xuất phát của đội này là đích đến của đội kia. Mỗi đội chơi sẽ được cung cấp một tấm bản đồ hành trình, một cuốn từ điển để có thể vượt qua những rào cản về ngôn ngữ và một chiếc xe máy Yamaha Novo SX. Với những vật dụng này, hai đội chơi sẽ cùng trải qua những trải nghiệm kỳ thú trong cuộc đua tài hấp dẫn, vượt qua rào cản ngôn ngữ và văn hóa. Mỗi ngày, một đội chơi đều phải hoàn thành số km quy định bằng xe máy. Nếu đảm bảo quãng đường quy định hàng ngày, đội chơi sẽ ghi được 10 điểm. Mỗi thử thách nhiệm vụ của chương trình đưa ra đều kèm theo số điểm nhất định. Vào cuối mỗi ngày, đội chơi phải thực hiện 2 phần thử thách cố định, kiểm tra độ hiểu ý giữa hai thành viên. Kiểm tra ngôn ngữ. Khi hai đội cùng về đích, đội nào có tổng số điểm tích lũy của cả hành trình cao hơn sẽ giành chiến thắng chung cuộc và giành giải thưởng của chương trình. Ngày thi đấu thứ hai của bạn đường hợp ý, hành trình An Giang, Hà Tiên, đất mũi Cà Mau, một lần nữa lại là cuộc rượt đuổi tỷ số gay cấn giữa hai đội chơi ngang tài ngang sức. Trong nhiệm vụ đầu tiên, để biết được nhiệm vụ chính thức của mình, đội Lan Phương và William phải phụ giúp những người ngư dân tại Nam Căn, Cà Mau thu lưới lên thuyền để tìm ra chiếc chài có chứa chỉ dẫn. Lan Phương và William cũng đã ghi được 5 điểm đầu tiên, đưa điểm số của mình lên con số 75, ngang bằng với đội Hoàng Phi. Trong khi đó, Hoàng Phi và Aditi có dịp thử sức với nghề đúc khuôn lò truyền thống tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang. Đội chơi cũng đã xuất sắc khi hoàn thành nhiệm vụ đúng thời gian quy định và có thêm 19 điểm đầu tiên trong ngày, nâng tổng số điểm lên con số 94. Chiếc chài trong lưới cá đã đưa đội Lan Phương tới trạm tiếp đón khách của vườn quốc gia đất mũi Cà Mau nhận nhiệm vụ thu hoạch quả nước ở hai khu vực riêng biệt, chỉ trả lời đúng và trùng nhau 2 câu hỏi. Rất tiếc ở nhiệm vụ trồng nước này, William và Lan Phương chỉ ghi được 10 trên 20 điểm và có tổng số điểm là 85. Một nhiệm vụ tiếp theo hoàn toàn mang tính chất bất ngờ dành cho đội Hoàng Phi khi chỉ nhận được chỉ dẫn duy nhất đi theo chiếc xe biển số 51A 30309 để tới địa điểm tiếp theo. Kết quả của điều bí mật này là việc trong vòng 20 phút, đôi bạn trẻ Hoàng Phi và Aditi phải đem 2 quả dưa hấu, 2 cái xẻng được đặt trong một cái chậu nhựa ở dưới ao nước tới cuối bờ để giải cứu chú vịt có bảng tên của đội mình. Nhiệm vụ giải cứu đặc biệt này đã đem lại thêm cho đội Hoàng Phi 20 điểm. Thời tiết có vẻ không ủng hộ đội của Lan Phương ở thử thách thứ hai khi trời sụp tối rất nhanh, trong khi đội phải thực hiện nhiệm vụ chụp hình theo mẫu tại khu vực đất mũi Cà Mau. Tuy nhiên, Lan Phương rất may mắn khi nhận được sự ủng hộ và giúp đỡ nhiệt tình của những người dân tại đây. 10 điểm tiếp theo được tích lũy vào bảng điểm đã giúp đội chơi rút ngắn khoảng cách với đối thủ 95 và 104 điểm. Nhiệm vụ tiếp theo đúng là thử thách ngôn ngữ dành cho Aditi khi cô bạn Canada này phải đổi 2 con vịt để được vào vườn mía tìm mật thư. Thật may là cô chủ nhà đã hiểu được lời đề nghị của Aditi và cho phép đội chơi vào vườn mía, đồng nghĩa với việc đội có thêm 5 điểm. Tuy nhiên, việc tìm mật thư trong vườn mía không phải nhiệm vụ dễ dàng. Loay hoay tìm và tìm nhưng cuối cùng Hoàng Phi và Aditi đành ngậm ngùi nhận 5 điểm ít ỏi. Trong khi đó, tại nhiệm vụ cuối cùng, bắt 3 kg ba khía trong vòng 45 phút, bằng nỗ lực rất lớn trong việc vượt qua nỗi sợ của mình, họ ghi thêm được 25 điểm và rất xuất sắc, vươn lên dẫn đầu với 120 điểm, trong khi đội Hoàng Phi và Aditi chỉ có 114 điểm. Tại thử thách ngôn ngữ, việc đọc chính xác toàn bộ trích đoạn cảnh 1 trong vở kịch Hamlet của đại thi hào Shakespeare và bài thơ Hạt gạo làng ta của nhà thơ Trần Đăng Khoa, Lan Phương và William có trọn vẹn 15 điểm, họ tiếp tục giữ vững ngôi đầu với 135 điểm. Tận dụng tối đa hình thức minh họa, cuối cùng Aditi và Hoàng Phi cũng hoàn thành thử thách ngôn ngữ của mình và có được 15 điểm, rút ngắn khoảng cách điểm với đội Lan Phương. Tại phần câu hỏi hiểu ý, tuy gặp rất nhiều trở ngại về ngôn ngữ trong suốt hành trình, nhưng rất xuất sắc trả lời trùng nhau 4 trên 5 câu hỏi. Hoàng Phi và Aditi đã có thêm 12 điểm cho đội của mình. Trong khi đó, chỉ hiểu nhau ở một câu trả lời đúng, Lan Phương và William đành chấp nhận cộng thêm 3 điểm. Như vậy là Hoàng Phi và Aditi đã lấy lại vị trí dẫn đầu của mình với 151 điểm. Cuộc tranh tài giữa hai đội ngày càng bước vào giai đoạn căng thẳng và gay cấn. Liệu khoảng cách 3 điểm có nói lên điều gì? Những nhiệm vụ khó khăn nào đang chờ đón họ ở phía trước? Hãy cùng chờ đón ngày thi đấu thứ 3 của cuộc hành trình với lộ trình Kiên Giang, đất mũi và ngược lại. Các bạn đang quay trở lại với chương trình Bạn đường hợp ý và bây giờ thì Hoàng Phi và Aditi đang chuẩn bị để đón những cái thử thách tiếp theo, nhưng mà trước khi đến với những thử thách này thì Hoàng Phi muốn tổng kết lại số điểm hiện giờ đội Hoàng Phi đang có một số điểm rất cao, đó chính là 101 điểm. Rồi không biết là đội bên kia như thế nào, bởi vì hiện giờ thì Hoàng Phi vẫn chưa liên lạc được với đội của chị Lan Phương. Đã tỉnh ngủ chưa? Ngủ cũng xa xa, ngủ được. 4 tiếng thôi mà không? 4 tiếng ngủ được không? Được. Tại sao mặt mũi nhìn có vẻ mệt thế? Nó bờ phờ quá. Thì hôm nay là phải cố gắng nhá. Đừng để mất điểm nữa nhá. Hiểu ý nhau hơn nhá. Mình đạp lung tung mà chẳng biết đấy là cái gì nữa. Ai đừng có trúng mương. Hồi nãy anh cứ bảo là không trúng mương mà. Phương, lẹ lên!
Xin chào ADT và Hoàng Phi. Các bạn sẽ phải đi tổng cộng là 165 km 165. Dạ. Hai bạn sẽ phải đi tới nhà cô Đặng Thị Tâm tại xã Khánh Hải thực hiện nhiệm vụ đầu tiên. Và chúc các bạn may mắn. Các bạn hãy tìm đường đến U Minh Hạ thuộc huyện U Minh, tỉnh Cà Mau để gặp anh Nguyễn Tấn Truyền. Anh sẽ chỉ dẫn cho bạn thực hiện nhiệm vụ tiếp theo tại đây. Còn nhiệm vụ về ngôn ngữ dành cho các bạn trong ngày hôm nay là William, bạn rất giỏi tiếng Việt. Bạn hãy tiếp tục học 28 câu thơ đầu trong bài Chuyện cổ tích về loài người của nhà thơ Xuân Quỳnh. Lan Phương, bạn hãy học thuộc đoạn trích trong tác phẩm Romeo Juliet của William Shakespeare bằng tiếng Anh do chương trình cung cấp. Chủ đề học ngôn ngữ hôm nay của ADT đó chính là học 15 từ tiếng Việt liên quan đến nông nghiệp. Oh my God. Trời ơi! Hôm qua học về màu sắc là đã đủ điên lắm rồi, hôm nay học về nông nghiệp. Đây là một chủ đề rất khó. Còn Hoàng Phi sẽ học và nhớ 15 từ tiếng Anh về các nghề nghiệp. Liệu với việc di chuyển liên tục với quãng đường dài lên đến 160 km và phải thực hiện hàng loạt nhiệm vụ chương trình giao cho có thực sự là trở ngại cho hai đội khi thực hiện phần thử thách ngôn ngữ này? Nhiệm vụ thực sự đầu tiên dành cho cả hai đội vẫn đang nằm trong vòng bí mật, chờ hai đội ở phía trước. Trong khi đội Hoàng Phi sẽ thẳng tiến tới xã Khánh Hải thuộc huyện Trần Văn Thới, thì đội Lan Phương và William sẽ có cơ hội khám phá vẻ đẹp của vùng đất U Minh Hạ trong thử thách đầu ngày. Hiện giờ Phi và ADT sắp đến được với lại thị trấn Trần Văn Thời, và đó sẽ là nơi mà Phi và ADT sẽ tiếp nhận cái nhiệm vụ đầu tiên trong ngày hôm nay. Chỉ còn 9 km nữa, hy vọng là sẽ đến sớm. Bye. Ở đây hả? Bên nhà của Phó à? Đây là khu vực rừng U Minh Hạ. Anh chào anh ạ. Anh cho em hỏi anh có phải anh Nguyễn Tấn Truyền không ạ? Ở đây thì tôi được giao nhiệm vụ cho mấy bạn. Dạ. Làm với cái nhiệm vụ của mấy bạn không khó. Không khó. Không dễ. Có đáng sợ không? Em chỉ hỏi là có dính dáng đến mấy con sâu con rắn hay không? Không sâu không rắn. Nhìn anh ấy hồi hộp quá. Trong vòng 25 phút là các bạn dỡ tất cả các lợp cá có ở trong khu sâu ruộng này. Là các bạn phải dùng tay không bắt cho tôi 3 con cá, chiều dài phải đến 35 cm. Nhiệm vụ đầu tiên mà Lan Phương và William nhận được từ anh Nguyễn Tấn Truyền là trong vòng 25 phút phải dỡ tất cả các lợp cá có trong cánh đồng cỏ năng phía sau nhà và dùng tay không để bắt được 3 con cá lóc có chiều dài ít nhất 35 cm. Liệu Lan Phương có vượt qua nỗi sợ hãi những con vật trong nước thường có của mình để giành trọn vẹn 15 điểm cho nhiệm vụ này? Bây giờ mấy bạn có biết những cái lợp chưa? Chưa. Hiện giờ trời đang rất là mưa, và hy vọng là nó sẽ không làm ảnh hưởng đến những thử thách mà chị Tám đưa cho Phi và ADT. Tai, dạ trắng, nước trong, ai đi đến đó, lòng không muốn về. Never dreamt that I will. Hai bạn đi vô là kiếm những cái lợp là như thế này. Đặt người ta đặt dấu như thế này. Nhiệm vụ của bạn trong 25 phút phải kiếm ra có là 3 con cá ở trong cái lợp như thế này. Để đây, xung quanh vòng đây nè, dài nè. Phải dùng xuồng di chuyển, đội Hoàng Phi và ADT cũng đã tới được địa điểm thực hiện nhiệm vụ tiếp theo của đội mình. Cánh đồng lúa đang trong mùa thu hoạch. Hiện giờ Phi và ADT đang ở một cái ruộng lúa thu hoạch gần xong rồi, và anh trẻ sẽ hướng dẫn cho Phi và ADT làm thế nào để có thể gặt lúa rồi sau đó là bó lúa lại. Phi và ADT có 10 phút để tập luyện cái chuyện này cho quen trước khi nhận được thử thách từ chương trình. Khá. Không. Đấy. Mình cắt khoảng bao nhiêu thì mình mới bó là một bó được anh? Hay là mình 10 nắm tay. 10 nắm tay cũng không quá khó, nhưng mà vấn đề là sợ nhất là phải cái việc làm quen với cái lưỡi liềm là bởi vì nó rất là bén,
nói chung là cũng phải cẩn thận. Rất là lo cho IDT. Yeah, I will not cut myself. Nhắc lại. Xoay một vòng cho nó vào đây. Đó, thành một sợi dây dài. Sau khi Phi và IDT cùng luyện tập trong thời gian 10 phút cùng với anh trẻ thì cũng đã khá thuần thục với những cái động tác này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với nhiệm vụ đầu tiên trong ngày. Nhiệm vụ của hai bạn là trong khoảng thời gian 15 phút các bạn phải cắt và bó được 5 bó lúa. Hết thời gian quy định với mỗi bó lúa hoàn thành đúng tiêu chuẩn các bạn sẽ được 2 điểm. Điểm tối đa cho phần thi này là 10 điểm. Thời gian của mấy bạn đã bắt đầu nha. 1, 2, 3, tiến hành. Vâng. Đi vào những cái chỗ mà người ta đạp ra như vậy là người ta... Mình đạp lung tung mà chẳng biết đấy là cái gì nữa. Vâng ơi, bây giờ mình có đi tới đường dài không? Mình Hai người chia ra đi. đi mà mình sợ quá. Ca đi đâu rồi? Đau quá, đụng phải mấy cái gì cứng lắm ở dưới. Maybe too big? Cũng không quá khó. Con luôn. Ghê lắm. Cá này có 35, có biết không? Hả? Cá có Chắc chắn luôn. Rồi bắt cá bằng hai tay. Hàng Phi và IDT đã hoàn thành trong vòng 11 phút 38 giây. Xin mời anh kiểm tra. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Oh. Can we read? We have time, no? One more time? Bó này không đạt. Nếu như 4 bó thì rất tiếc là nhóm của Phi và IDT chỉ có đạt được 8 điểm trong thử thách gặt lúa này thôi. Sao? Hai điểm bị trừ không phải là quá nhiều, nhưng cũng là bài học nhắc nhở cho đội chơi về việc cẩn thận hơn. Nhưng kết quả này chưa nói lên điều gì thì chuỗi nhiệm vụ anh trẻ giao cho nhóm Hoàng Phi còn chưa kết thúc. Đi trong tuyệt vọng. Rộng như thế này biết đến chừng nào mới thấy. Không đủ chiều cao. Đây Phương đâu. Phương nghĩ là vừa mà đây này. Trong thời gian 15 phút, hai thành viên đội chơi sẽ cùng tham gia thi cắt lúa với thợ cắt lúa chuyên nghiệp là anh trẻ. Sau khi kết thúc thời gian, nếu số lượng bó lúa mà các bạn thu hoạch được bằng hoặc hơn một nửa số bó lúa anh trẻ thu hoạch thì sẽ được 10 điểm. Nếu chỉ bằng 90% của bó lúa anh trẻ thu hoạch thì sẽ có 9 điểm. Giảm dần như vậy, nếu chỉ được 10% số lượng trên thì chỉ có 1 điểm. Cố lên! Phương, lẹ lên! 10, 9, 8.
Hai bạn đã hết giờ. Dạ mà anh đã lên tay rồi. Lên tay hả? Nó đã nằm trong tay rồi mà. Một con hoàn thành. 2 con. Đây là 2 con. Con này có đủ tiêu chuẩn không? Đây là 3 con cá đã đủ tiêu chuẩn, đúng 35 cm đúng không? Nhưng mà có con cuối cùng là không được tính, tại vì con đó đã là hút cái thời gian quy định 25 phút. Kết quả của nhiệm vụ đầu tiên, tổng số điểm dành cho việc bắt đầy đủ 3 con cá theo yêu cầu đúng thời gian quy định là 15 điểm. Nếu quá thời gian quy định mà vẫn chưa bắt được đủ số cá thì mỗi con cá đúng yêu cầu được tính là 5 điểm. Như vậy thì hai bạn được 10 điểm. Như thế này là hay lắm rồi, lần đầu tiên mình sống. Vượt qua sự sợ hãi những con vật trong nước của Lan Phương, sự lóng ngóng vụng về của William, đội chơi này cũng đã thu được số chiến lợi phẩm không tồi cho đội của mình. 10 trên 15 điểm cũng không phải là một kết quả tồi cho nhiệm vụ khởi đầu này. Phi sẽ bắt đầu đếm số lúa của anh trẻ. 1 2 3 8 9. Và để công bằng thì Phi sẽ nhờ anh trẻ kiểm tra những cái bó lúa này. Xin mời anh. 2 3 4 5 5. Ồ, bó thứ 6 không đạt. Vậy rồi, Dạ, bung rồi. đúng rồi. 2 bó không đạt. Tổng cộng đội của Phi và DT đạt được 18 điểm. 8 điểm ở phần thi đầu tiên và 10 điểm ở phần thi này. 18 điểm. Dạ. Cơn mưa lớn bất chợt của miền Tây không làm tinh thần thi đấu của đội Hoàng Phi và ADT nguội đi chút nào. Còn số 5 bó lúa cũng đã đủ để đạt mức trên 1/2 năng suất của anh trẻ và giành chọn 10 điểm từ nhiệm vụ này. Trời đang mưa nhưng mà Hoàng Phi và ADT cùng ekip cũng sẽ tiếp tục cuộc hành trình của chúng ta để đến với những thứ. Cảm ơn anh ơi. Rất cảm ơn anh. Dạ. Cảm ơn anh rất nhiều. Nào, tiếp tục thôi. Kết thúc nhiệm vụ đầu tiên trong ngày của hai nhánh, tỷ số cách biệt giữa hai đội đang dần giãn ra với 11 điểm lợi thế cho đội của Hoàng Phi. Không phải là gì. Đâu. Phải đưa đào nha. Chị cho em tóc heo được không? Bây giờ thì trời nắng rất gay gắt và điều đó cho thấy là thời tiết của Cà Mau cực kỳ khắc nghiệt, nhưng mà Hoàng Phi và DT sẽ cố gắng vượt qua những cái thách tiếp theo. Khi nhận được 2 cuốn truyện của bác Ba Phi và kèm theo đó là một tờ giấy. Trong tờ giấy ghi là hai bạn ở xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Đây chính là quê hương của bác Ba Phi. Nhân vật nổi tiếng đã sáng tác ra những câu chuyện cười nhân gian. Hai bạn hãy cùng vào nhà cô Hà là cháu của bác Ba Phi để thuyết phục cô xác nhận việc các bạn đã về đến quê hương của bác Ba Phi. Lưu ý, bạn có thể thuyết phục bất kỳ thành viên nào trong nhà và phải xác nhận bằng cả 2 cuốn truyện này. Hy vọng rằng nó sẽ trôi chảy, rồi tại vì Phi nghĩ là đây là một nhiệm vụ khá đơn giản. Về huyện Trần Văn Thời, Cà Mau, không thể không nhắc đến nhân vật bác Ba Phi với những câu chuyện nói dóc chứ danh. Với nhiệm vụ lần này, anh chàng vui tính Hoàng Phi và cô bạn vui tươi ADT sẽ có cơ hội gặp những người họ hàng của bác Ba Phi. Nếu hoàn thành nhiệm vụ này, đội Hoàng Phi sẽ có cơ hội có thêm 20 điểm. Nhưng liệu nhận 20 điểm từ bạn đường hợp ý có dễ dàng như vậy? Cái nhiệm vụ bắt cá thì điều khó khăn là tìm ra những nón nó làm sao trong hồ không có nhìn thấy, không rõ ràng. Còn nước thì hơi đen một chút, tưởng những nón nào mà dưới cây, thật ra không phải vậy. Nó làm lung tung, làm tung lung, không có chỗ nào là phổ thông hết. William sang thuyền qua mấy bên kia để tìm kiếm cái phong bì để nhận nhiệm vụ thứ 2. Còn đối với Lan Phương thì đây một cái phong bì nhiệm vụ. Nhiệm vụ thứ 3, bạn chỉ được phép dùng cờ hiệu và bạn ký hiệu truyền tin bàn cờ để yêu cầu bạn đồng hành của mình đọc đúng con mã hiệu sau đây. Hãy nướng chui 3 con cá này, rồi có một cái hệ thống là semaphore. Nhiệm vụ tiếp theo dành cho đội Lan Phương là trong vòng 20 phút. William sẽ phải dùng cờ và bảng mã semaphore để truyền tin, yêu cầu người bạn đồng hành của mình đọc đúng câu mật hiệu chỉ dẫn đến nhiệm vụ tiếp theo. Hãy nướng chui 3 con cá này. Giải mật mã thành công trong thời gian quy định sẽ đem lại cho đội chơi 5 điểm. Ơi,
Trời ơi. Cô ơi, cho em tới từ chương trình Bạn Đường Hợp Ý. Thì đây là một cái thử thách trong chương trình của tụi em. Đó là tụi em phải vào nhà của cô Hà, là cháu của bác Ba Phi, và xin người nhà xác nhận là tụi em đã từng đến với quê hương của bác Ba Phi vào 2 cuốn sách này. Bây giờ thì chưa có thể là xác nhận cho em được. Em có thể giúp chị, em có thể giúp chị bất kỳ chuyện gì, ở bất kỳ việc gì, chị có thể nhờ em đều giúp hết, miễn là chị xác nhận vào 2 cuốn sách này cho em. Bây giờ chị ra cho em một điều kiện, nếu mà em làm được một điều kiện đó thì sẽ xác nhận cho em một cuốn sách. Dạ. Và bây giờ chị đang lỡ tay nấu nướng làm sao? Dạ. Thì bây giờ em ra em tắm mấy con trăng ăn sao giùm chị, tại vì Con trăng gắn. dạ. Được không? Dạ được. Được thì em biết em làm sao. Dạ rồi, tắm mấy con trăng thôi mà. Đúng như dự đoán, mọi nhiệm vụ dành cho các đội chơi không hề đơn giản. Nhiệm vụ mà con dâu cô Hà giao cho Hoàng Phi và Aditi để đổi lấy chứng nhận của chị vào 2 cuốn sách khiến cho đội chơi khá hoang mang. Tắm cho 4 chú chăn sau nhà, mỗi người tắm cho 2 con. Liệu đây chỉ là lời nói đùa khi nó trị giá tới 20 điểm? William đánh Phương nhận đúng không? Đúng rồi. Đúng rồi. Nhưng mà chậm thôi nhá. Rồi ha. Là chữ Z có đúng không? Hay là H? Ok. Z ok. G. What? Không. Đây là chữ thứ hai đúng không? Ừ. That is G. Không phải là gì. B. No. It's B or S. That's it. It is Right. S, right? No. Very carefully. Tắm giùm chị mấy con trăng, bắt nó ra em đem ra ngoài chậu em tắm xong em lau em bỏ lại cho chị. Bắt hết luôn. Bắt hết vô bỏ rồi tắm qua em lau giùm con rồi bỏ lại. Lấy khăn lau từ con. Trời ơi. Vì sợ những cái con nó đều rất là nhỏ cho nên nó ám ảnh rất dài. Cái lúc mà chị nói là đi tắm trăng, mình chỉ nghĩ là một câu chuyện giỡn. Tại vì chị này là cháu của bác Ba Phi thì có thể sẽ có những câu chuyện tương tự vậy, nhưng mà khi mà ra mặc dù nó chỉ là những cái con trăng con thôi, mình cũng mang có một cái nỗi sợ nhất định. Mình nắm cái đầu và cái đuôi nó chị. Em nắm ngang bụng á. This is S. But this is different. This is S. This is 45 degree. 45. Oh yeah, Where? 45. This is 45. And how about your left hand? Your left arm. So it's here 45 degree, right? It's not 45. It's more like Okay. So that is B. I'm not doing B. Listen. B will be 90. Listen. Well, I learned semaphore last time. So it's only here or 45 or 90. There's another one here. Look. Phương nói tiếng Anh là vì bị cuống lên ấy, mà Will cũng nghĩ là trong cái lúc mà cần khẩn thiết như vậy thì nhận nhất là Will là người phải đưa ra, thì Phương nghĩ tiếng Anh sẽ tốt nhất, và Will cũng đồng ý là nói tiếng Anh thì cái phản xạ nó sẽ tốt hơn, bởi vì Phương thì học semaphore rồi, cho nên là Phương nhìn Phương có thể đoán nó được nhanh hơn là Will. Thì khi mà Will nói tiếng Anh thì Phương sẽ chỉ nó sẽ nhanh hơn, và Will cũng sửa nhanh hơn. Put it in the water. Okay, can someone tell me how do I bathe it? Do I put soap on it? Okay, but is this good? Can I dry him now? Will đừng đối diện. Hình như mình đứng ở bên tay trái, không phải là gì. Will phải làm ngược lại trong hình. Ok. T. Yes. What? That one? R. Yes. U. Yes. X. Is it? No.
Sorry. Okay, do it the other way. Ai, Yes. hãy nướng chui. Right? Yes. And then hãy nướng chui con cá. This is a number. This is a number, yeah? A number. Okay, okay. 3. Yes. Okay, now next word. Yep. This is 0, right? The right arm is 0 and this is 45. Yes. E. Sorry. Okay, okay. C. Yes. O. Yes. N. Con. Yes. And Con. then Chưa cuối cùng nha. yes. N. A. Okay, cá này, right? Đọc lại đi. Hãy nướng chui 3 con cá này. Đúng. Không. Mặc dù Lan Phương đã từng học và luyện tập qua việc sử dụng bộ mã semaphore, nhưng người bạn đồng hành của cô thì chưa. Chính vì vậy, hai người bạn đồng hành này đã phải mất khá nhiều thời gian loay hoay với cờ hiệu, khiến cho Lan Phương và William tốn hơi khá nhiều khi phải trao đổi giữa một khoảng không rộng. Sự nhanh ý của Lan Phương cũng đã giúp cho Mộc Tin được xác nhận truyền thành công vào những giây cuối cùng. 5 điểm cho nhiệm vụ này quả thật không dễ dàng chút nào. Bây giờ là nhiệm vụ của hai bạn làm món cá gọi là cá lóc nướng chui với 3 con cá hồi nãy mà mình đã bắt được. Cá lóc nướng chui là một món ăn dân dã đặc trưng của vùng sông nước miền Tây nói chung và mảnh đất U Minh nói riêng. Trong nhiệm vụ lần này, sau khi được anh Truyền hướng dẫn sơ qua một số bước cơ bản, Lan Phương và William sẽ tự tay thực hiện món cá lóc nướng chui, rồi sau đó để anh Truyền đánh giá. Mỗi con cá lóc thành phẩm được đánh giá là đạt yêu cầu, với vỏ không quá cháy, thịt chín tới không còn máu, thịt ngọt không bị đắng sẽ được 5 điểm. Thì ở đây có gôm và tre. Mấy đứa sẽ kiếm dụng cụ đó, mấy đứa để làm nên một cái món là cá nướng chui. Khi hai con cá đã chín rồi, mấy đứa đem ra thì mấy đứa phải trải lên trên lá chuối, ăn với là muối cục. Ở đây là cái vùng miền Tây, dân thôn quê là như vậy. Rồi. Không sao Phi, không sao Phi. Rồi. Không sao. No Phi, không sao Phi. Không sao, it was not biting me. Just be nice, be gentle. Phi gào lên, Phi gào lên. Rồi. Không sao Phi. At that moment, I thought, I know he is scared because I am so scared too. But I know that if he knows that we lose points, I think he will do it if he knows. In my mind, I just wanted him to know that he has to do it. He has to do it. Yeah, I was like, go Phi, go Len, do it. Because if I can do it, he can do it. It's okay Phi, good, good. I'll bring mine. Không sao Phi. 20 phút bắt đầu cho hai bạn đó nha. Dạ. Ê, cái này là phải ngược lại. Cái này bị cắm ngược đầu rồi. Được không? Được rồi, từ từ khi nào hết lửa. Đây. Phải phủ sẵn. Đó, thấy chưa? Ai đi được phun thầu à? Mình phải từ từ mình gom vào ấy. Wow, giữ lại đi, lấy cái cây này giữ để cho nó phủ lên tận đây. Đừng nhiều quá nó không. Ấy, cái này bị ướt, nó dập lửa. Ok. Mình có bao giờ đón đũa lần nào chưa? Chưa. Tất cả những cái này lần đầu tiên làm. Cái đũa chín nó rồi bị đó. vậy. Đúng rồi đó. 15 phút mà. Mình lấy ra mình thử. Nó bị cháy. Con cá Lấy ra. đem ra nó sẽ có hai vấn đề mà nó mé ngoài nó sẽ bị khét, mà mé bên trong thì nó lại còn máu nó sống. Nghĩa là nó vừa khét mà nó vừa sống. Con cá này sẽ không bao giờ đều. Cách chữa thì bây giờ chắc rất là khó. Coi như là 3 con cá này là vô phương cứu chữa. Chị cho em tấm heo được không? Đi Phi. Bắt con này, Phi bắt con này. No, I got 2 already. But Phi, No. Phi, you have to or we don't get points. Đây là một cuộc chơi. Thì vấn đề quan trọng nhất là phải hiểu luật và tôn trọng luật. Và Phi nghĩ ADT đã làm rất tốt cái chuyện tôn trọng luật. ADT có thể giúp Phi chuyện đó, nhưng ADT không. Nhưng mà dù gì thì Phi cũng đã hoàn thành được cái công việc rất là khó khăn đó nhờ Okay, một cái I'm sự gonna động put viên this back in, cũng như right? là cái sự mà cứng rắn của ADT khi kiên quyết. Không, và nó cũng làm một phần đó, nó làm cho Phi giảm bớt cái nỗi sợ về
cái con vật bò sát da mềm theo kiểu đại loại gì? Aditi. Aditi. Okay, he's dry. Okay. Báo với hai bạn, Dạ, thời gian của hai bạn đã hết. Dạ vâng, bây giờ tụi em đang bươi cho ra để lấy ra. Nè, cho em miếng gom nè. Mình phải khiều cho nó lên con cá lên. Khúc này là chín đẹp lắm nè. Phải như mấy em á, mà tủ gom vô mình để rồi đó, gom nó cháy luôn tới bên trong gom trong á, nó mới chín được con cá mới ngon. Trời ơi, con cá chín, đốt, đạt một con nha. Con này á chín á mà chưa tới, coi như là cá em nướng 9 khúc còn khúc không chín. Thằng điểm 5 hả? Anh chấm cho 2 điểm, cộng thêm 1 điểm nữa là được 3. Đó là điểm dạng là khuyến khích để từ đây sau mấy em nướng được con cá như thế này để anh ăn ngon hơn. Con cá mà mình nướng làm sao mình ăn mình xé luôn được cái phần da này nè. Là cái da này là mình phải đánh cho nó chóc hết, nó còn được cái lớp nào nổi lên cái lớp da không, mất đi hết lớp dãy. Thì con cá như thế này mình chấm, mình lấy một cục mấy cục ra mình ăn. Tôi tặng cho William một miếng. Việc chế biến món cá nướng chui thoạt nhìn có vẻ đơn giản nhưng lại khiến cho đội chơi của Lan Phương mất đi 7 điểm quý báu trong nhiệm vụ lần này, khi chỉ vỏn vẹn có một con cá được đánh giá đạt toàn bộ các yêu cầu cần có và một con cá ở mức độ tạm chấp nhận được. Chỉ có 8 trên 15 điểm cho nhiệm vụ nướng cá, nhưng bù lại Lan Phương và William cũng đã được một niềm an ủi bằng trải nghiệm văn hóa thú vị và cũng rất ngon miệng. Chúc mừng hai bạn được làm 3 thử thách này. Chị đồng ý xác nhận cho em 2 thử thách này. Làm xong nhiệm vụ này tụi em được phần 20 điểm. Chio, I snake right here. But come sao, the snake bit me right here, but I'm a gangster, so it's okay. Right there, I got bit right there. It's okay. Right there. It's okay. Good. Không sao. Phải mất khá nhiều thời gian với sự động viên tinh thần từ cô bạn đồng hành mới khiến Phi có đủ can đảm để thực hiện nhiệm vụ này. Đây có thể nói là lần đầu tiên những khán giả yêu mến anh chàng tinh nghịch có thể thấy được bộ dạng lúng túng, sợ hãi và cả những giọt nước mắt của anh chàng khi đối diện với nỗi ám ảnh từ nhỏ của mình. 20 điểm là kết quả xứng đáng cho những nỗ lực vượt qua nỗi sợ hãi của bản thân và sự đoàn kết của cặp đôi này. Với kết quả này, một lần nữa, khoảng cách trên bảng điểm lũy kế của hai đội đã ngày càng được gia tăng với cách biệt 18 điểm. Đội Hoàng Phi vững vàng với 189 điểm, trong khi đội Lan Phương chỉ có 171 điểm. Coi như là hành trình và nhiệm vụ của William và Lan Phương ở tại cái vùng U Minh Hạ thì cũng đã hết, để giao lại cái nhiệm vụ cho hai bạn. Dạ vâng ạ. Nhiệm vụ tiếp theo. Dạ em cảm ơn anh. Hai bạn hãy tìm đến khóm 3, phường Tân Thành, thành phố Cà Mau để nhận nhiệm vụ tiếp theo. Hành trình tiếp theo của là hai bạn thành công nhé. Em chúc anh thật là hạnh phúc, lúc nào cũng hạnh phúc và vui tươi giống như bây giờ. Thật sự là tới giờ Phi vẫn còn rất là sợ về cái chuyện mà sợ gì thì sợ, chúng ta sẽ cùng đi đến với thử thách tiếp theo. Cách quanh vùng Cà Mau khoảng 30 km có một nhân vật đặc biệt. Chương trình chỉ cung cấp cho số điện thoại của nhân vật, bạn hãy tự liên lạc để tìm gặp và thuyết phục ông ấy cho chụp hình. Alo. Con là một cái người khách đến với Cà Mau chơi, thì con có nghe nói là hình như là chú có một cái biệt tài là có thể nằm nổi trên mặt nước được, đúng không chú? Đúng rồi. Con xin hỏi là chú tên gì ạ? Chú tên Cương. Chú tên Cương. Chú Cương ơi, bây giờ con có thể tới nhà của chú Cương chơi được không ạ? Con đang ở đâu? Dạ con đang ở Cà Mau, con đang ở cái vùng gọi là Khánh Hải. Bây giờ chú có một đứa em bên xã Khánh Hưng cũng gần Khánh Hải á. Dạ Khánh Hưng. Thì trên đường tới chỗ chú thì con ghé con lấy giùm chú, bắt giùm chú một con vịt giống. Một con vịt giống hả chú? Một lần nữa, đội Hoàng Phi lại nhận được một nhiệm vụ khá ngoắt ngoéo khi để thuyết phục anh Bảy Cương, nhân vật có biệt tài nổi trên mặt nước nổi tiếng đất Cà Mau, cho gặp mặt thì phải ghé qua nhà người họ hàng của anh tại xã Khánh Hải để bắt dùm một con vịt giống. Ủa anh ơi,
Nhà này với nhà anh Tuấn không anh? Giờ em Cương nhờ em qua lấy vịt. Anh Cương mà nổi trên nước á. Gì? Trong thời gian 20 phút, nếu các bạn lùa được hết đàn vịt về chuồng thì sẽ được 5 điểm. Với mỗi con vịt các bạn bắt được thì sẽ được tính 1 điểm. 5 con vịt sẽ được 5 điểm. Đúng như dự đoán, điều này lại hứa hẹn một nhiệm vụ kỳ lạ dành cho đội Hoàng Phi và Aditi. Trong thời gian 20 phút, đội chơi phải lùa 60 con vịt về chuồng và bắt được 5 con vịt. Hết thời gian quy định, nếu lùa được hết vịt về chuồng, đội chơi sẽ được 5 điểm. Với mỗi con vịt đội bắt được sẽ được tính 1 điểm. Tối đa cho nhiệm vụ này sẽ là 10 điểm. Rời khỏi khu vực U Minh Hạ, đội Lan Phương và William thẳng tiến tới phường Tân Thành, thành phố Cà Mau để thực hiện nhiệm vụ tiếp theo. No. Fake. Oh. Yeah. No, Aditi. Cho mấy con vịt nó đi vô đó đó. Oh. Hey. Oh my God. Aditi. No. Yeah. Oh my God. Oh. Cắm mấy cây đó xuống. I'm coming. They ran. Let's just get these ones. One cow. Okay, I'm staying out of the boat. It was hard. It was so freaking hard. It's impossible. But it's impossible. Okay, 5 comes out. But it's so hard. 60, they're going all the way down there. Comes out. Hấp tấp vội vàng và phán đoán sai tình hình khiến cho đội Hoàng Phi và Aditi gặp khá nhiều khó khăn và trở ngại trong nhiệm vụ lùa và bắt vịt lần này. Nhưng bù lại cũng đã mang lại cho khán giả những giây phút hài hước về cặp đôi vụng về này. Rất may, quyết định bỏ việc lùa vịt, quay lại tập trung việc bắt 5 con vịt được đưa vào những phút cuối cùng lại là lựa chọn có lý và kịp thời, mang lại cho đội 5 điểm quý báu.
Hiện giờ Phi và Aditi đã có được con vịt giống và hiện giờ chúng tôi sẽ tiến về đầm dơi cách đây 70 cây số để trao con vịt này cho anh Cường, người có khả năng nổi trên mặt nước để có thể chụp hình anh và hoàn thành nhiệm vụ trong ngày hôm nay. Hiện giờ đang là 6 giờ 3 phút, cũng khá trễ rồi và hy vọng là sẽ tới đó kịp. Ok, bye bye. Rồi bây giờ đây là nhiệm vụ của hai bạn. Tại nhà của chú Dũng, sau 30 phút được hướng dẫn nghề cơ bản về nghề dệt chiếu truyền thống, đội Lan Phương và William phải bước vào nhiệm vụ chính thức là thi tài với hai người thợ chùi và thợ dệt do chương trình lựa chọn ngẫu nhiên. Sau 30 phút, đội chơi phải dệt được ít nhất 10 cm chiều dài chiếu thì sẽ được điểm tối thiểu là 10 điểm. Còn nếu chiều dài chiếu của đội chơi dệt được bằng hoặc dài hơn hai người thợ của chương trình thì đội chơi sẽ có thêm được 10 điểm nữa. Sáng giờ làm nông dân, giờ làm lao động trên tay. You okay? Chào nhà. Rồi đây là hai bạn của chúng tôi là hai người thợ dệt. Sắp bằng xuống, sắp bằng xuống cái giò này nè, nó dễ dệt. Sắp vô, hai cái tay vô. Rồi, đó. Lấy cọng này quấn vô cái đầu này nè, quấn vô cái đầu này, đầu nhỏ này nè. Đó, cầm cái tay này kéo cọng lát, tay này cầm cái cây, để cọng lát ở đây, giật đẩy trên chui này, giật ra, kéo ra. Rồi, rồi ngửa lên, đó. Rồi, bắt cọng kia chui lên. Rồi, chừa cái đầu đang bẻ đây nè. Rồi, bẻ bên kia, bẻ cái đầu bên kia. Rồi cái tay đè cái này, một tay đè cái này, một tay bẻ cái này nè. Sẵn sàng chưa? Bắt đầu. Nhớ chừa cái đầu bên đây. Đẩy xích ra. Bẻ đầu bên kia. Rồi dập. Cái úp lại thì bẻ anh đây. Vậy thôi. Bàn tay. La lên, cố lên. Yeah. I mean, it's very automatically and natural. And when I'm so tired, my body lost balance. That's why I become weird. I become extremely funny. Này bao nhiêu? Cái bài kia cái bao nhiêu? 14 cm. Thua đội bên kia rồi. Một ngày với hàng loạt nhiệm vụ liên tiếp và quãng đường di chuyển dài đã khiến Lan Phương có phần sa sút phong độ và trở nên sao nhãng, đánh mất quyết tâm và trở nên nản lòng trước hai đối thủ mà thực ra cũng chỉ mới học nghề dệt chiếu được một thời gian ngắn, đã khiến cho đội của Lan Phương mất đi 10 điểm quý giá trong cuộc đua đang bước vào hồi gay cấn này. 10 trên 20 điểm là số điểm dành cho độ dài đoạn chiếu mà Lan Phương và William đã dệt được trong 30 phút. Do lạc đường nên phải đến 11 giờ 45 đêm, đội Hoàng Phi và Aditi mới có thể tìm đến địa phận huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau. Mặc dù rất mệt mỏi và đường đi rất khó khăn, nhưng đội chơi vẫn rất quyết tâm tìm đến nhà anh Bảy Cương, xin chụp ảnh anh đang nổi trên bề mặt nước với hy vọng lấy trọn 10 điểm cuối cùng. Bây giờ là 11 giờ 45 và đoàn Phi và Aditi cùng với ekip mấy anh em thì đã tìm được nhà chú Cương ở trên mặt nước. Dạ. Tới được là một chuyện rất là khó khăn rồi, nhưng mà còn một chuyện khó hơn nữa, đó chính là làm sao để thuyết phục chú nổi trên mặt nước vào lúc 11 giờ. Dạ, đây là con vịt. Vịt gì? Dạ, biết chú. Vịt trông. Thì con biết cái vụ này nói ra chắc bị chửi tan nát quá. Chứ giờ này mà còn kêu chú nổi mặt nước thì chứ chắc chết. Nhưng mà thôi, chú không cho điểm cũng được, nhưng mà chú xác nhận giùm con là con đã tới
đem dịch theo đúng yêu cầu của chú, còn cái chuyện nổi trên mặt nước thì con cũng không biết. Giờ này mà kêu chú nổi thì cũng biết mặt mũi nào mà nhìn chú. Chắc là thôi, cái thử thách của tụi con đưa ra đó là khi mà con tìm được tới nhà chú, đem quà tới tặng cho chú thì tụi con được. Dạ. Còn nếu như mà chụp hình được chú nổi trên mặt nước thì sẽ được 5 điểm, là cái điểm là điểm tối đa trong ngày hôm nay luôn. Nhưng mà giờ này thì con cũng không biết phải mở lời cho chú như thế nào đây. Sức nổi thì cũng được, mà điều cực khổ không? Thấy Dạ không đâu chú, đã vô tới đây rồi chắc không có gì cực đâu. Chú bắt con làm gì cũng được, miễn là cho con chụp hình chú nổi trên mặt nước. Giờ này nếu chú cần con có thể chịu khổ con xuống với chú luôn. Chứ Sợ không thấy đường quay. Dạ không, yên tâm, đèn tụi con đầy đủ, tụi con xài tới dòng pin cuối cùng luôn mà. Hy vọng là chú giúp tụi con được chuyện này. Làm ơn. Sự nhiệt tình này của đội chơi đã dễ dàng thuyết phục anh Bảy Cương nhận lời hỗ trợ dù đã nửa đêm. 10 điểm là kết quả xứng đáng dành cho nỗ lực này. ngày ấy bên nhau hát núa đi am phát về động viên yêu thương một hoa ấy kiên trung còn đó buồn sau khi tỏ anh ghé bên về quê hương thiết tha chiều bên nhớ ngắm chính nhớ đừng quên. Very happy that we won the points, and it was so cool to see him in the water. I'm so happy that we came here. I didn't know he was gonna get in the water with a guitar and sing. I was surprised, yeah, but it was really cool. Floated and he didn't sink, he just kept floating the whole time. Was surprised for sure. It was very far, so tired, but it was worth it because it was a good challenge and I never saw anything like that before. So I'm happy that we arrived and that we saw it. And Fee's hungry. Alright, yo. Như vậy, tổng kết lại trong nhiệm vụ thứ 3, hai đội đều ghi được 15 điểm, đảm bảo cho khoảng cách trên bảng lũy kế vẫn giữ nguyên ở mức 18 điểm. Đúng ra thì Phi và Aditi sẽ làm việc này ở khi mà về tới cái nơi tập trung rồi, nhưng mà Phi nghĩ là Nhiệm vụ thứ 3 kết thúc sau nửa đêm nhưng cũng không khiến cho đội Hoàng Phi và Aditi giảm sút một chút nhiệt huyết nào. Ngay lập tức bước vào phần thi ngôn ngữ. Gà. Bộ. Phá bộ. Bộ. Bò. Hiểu. Ok. Trâu. Buffalo. Trâu. Con trâu. Vịt. Vừa rồi là những con vật mà thường thường nhà nông hay nuôi. Gạo. Rice. Okay. Gạo. Lúa. Trứng. Vẽ. Nấm. Thủy. Banana. No. Thủy. Nước. Trứng Việt. Hả? Aditi đã hoàn thành xong 15 từ tiếng Việt về chủ đề nông nghiệp. Còn Phi bây giờ Phi sẽ hoàn thành 15 từ về chủ đề nghề nghiệp bằng tiếng Anh. Doctor, bác sĩ, teacher, thầy giáo, nurse, y tá, cameraman, quay phim. Đây, hình ảnh Phi đang có là do canh đó đó. Singer, đó là ca sĩ. Farmer. Oh, farmer's good. Yeah, nông dân. On TV. Lam Phun. Actor. Yeah, đó là diễn viên. Security. Yes. Good. Okay. Two more. Police. Cảnh sát. Police. Yes. Police. Okay, one more. How about? Just think of anything. 7, Kurt Cobain. 6, 5, 4, Student. 3, Is that one? 1. Student. 15 từ tiếng Việt với chủ đề nông nghiệp đã được Aditi trả bài một cách xuất sắc, trong khi một chút lơ là của Hoàng Phi sót nghe tiếng Việt của từ cuối cùng trong loạt 15 từ tiếng Anh với chủ đề các nghề nghiệp, và những giây cuối cùng đã khiến đội chơi chỉ ghi được 7 trên 15 điểm trong phần thi này.
Yeah, you want to talk to the camera? Now drink milk coffee so that we have energy to go back 80 kilometers Kết back thúc nhiệm vụ to... thứ 3 khá muộn, cộng với quãng đường di chuyển khá dài đã khiến cho đội Lan Phương trở về khách sạn khá muộn vào khoảng lúc 3 giờ sáng. Để đảm bảo sức khỏe cho ngày thi đấu quyết định, đội đã quyết định thi phần ngôn ngữ và hiểu ý vào sáng sớm hôm sau. Bây giờ Phương xin phép được đọc một trích đoạn ở trong vở Romeo Juliet của Shakespeare. Romeo to Juliet. If I profane with my unworthy hand the holy shrine, the gentle fine is this. My lips to blushing pilgrims ready stand to smooth that rough touch with a tender kiss. Juliet. Không ngoài dự đoán, kinh nghiệm của một diễn viên đã giúp Lan Phương dễ dàng học thuộc đoạn trích trong tác phẩm Romeo và Juliet. Let lips do what hands do. They pray, grant thou. Let faith turn to despair. Juliet, saints do not move, though grant for prayer's sake. Okay. Trời sinh ra chân nhất, chỉ toàn là trẻ con. Trên trái đất chuỗi trần, con nhán cây ngọt cỏ. Đất trời cũng chưa có, chỉ toàn là màu đen, không khí chỉ màu đen. Chưa có màu sắc khác, mát, trẻ con sáng lắm, chưa thấy gì đâu. Bát trời, cây, bát trời, chỗ cô. Nhô lên cao, nhô lên cao. Làm gì cho hơi khổ á. Cái cũng khổ. Bác trẻ con sang lắm, nhưng chưa thấy gì đâu. Bát trời mới nhô cao, cho trẻ con nhìn rõ. Cỏ xanh bắt đầu cỏ, cỏ xanh bắt đầu cây. Cây cao bằng gang tay, lá có bàn sợi tóc. Lá có lá cỏ bàn sợi tóc. Cái hoa bàn cái cốc. Cúc. Cái cúc. Cái hoa bàn cái cúc. Cái hoa bàn cái cúc. Màu đỏ là vàng hoa. Chim bấy giờ sinh ra cho trẻ nghe tiếng hót trong bàn nước. Tiếng hót cao bàn mây, những làn gió hơn ai. Truyền âm thanh đi cấp, uống trẻ con được tóc. Sống bắt đầu làm xong, xong còn đánh mang mông, vì có thường thời đó. Xin lỗi mọi người. Anh chàng William phải mất khá nhiều thời gian và công sức mới có thể hoàn thành phần trả bài cho trích đoạn thơ Chuyện cổ tích về loài người, nhưng với nỗ lực đó cũng đã đủ mang về 15 điểm cho đội trong phần thi ngôn ngữ này. Tại vì là gặt lúa, mình chỉ thấy được cái việc gặt lúa đó qua TV, qua phim ảnh, qua các thứ, nhưng khi bắt tay vào làm thì mình thấy là nó không hề đơn giản một chút xíu nào. Từ việc cắt cho đến việc dùng lúa để làm một cái sợi dây cột lại, một cái thứ rất là gần gũi với mình, gạo cơm hàng ngày. Nhưng mà khi mà biết được cái cách làm đó thì nó rất khó. Khi nghĩ là IDT cũng sẽ nghĩ là The first one or the third one? I think first one. Thú vị nhất à? Tôi nghĩ chắc là bắt cá. Nhưng dù hai người thích chết là luống cá, bàn lúa, hoặc là mình đốt lúa mà nhìn vô những hồ, những cảnh Cà Mau mà có một cảm giác chung. không có gì của IDT mà Phi không hài lòng trong tất cả những ngày thi đấu từ lúc bắt đầu tới bây giờ. Có thể nó có sai sót, có thể nó có những cái bỡ ngỡ khi bắt đầu những thử thách, nhưng mà đối với Phi thì nó không quá tệ như vậy. Mỗi người đều có một khả năng riêng và Phi nghĩ là IDT làm rất là tốt chuyện đó. Phi cũng nghĩ là IDT sẽ
sẽ tin tưởng mình giống như là mình đã tin tưởng IDT vậy. Nothing. Maybe I know little Vietnamese, he know little English. But it's not his fault, my fault. Just that's a challenge for me. He's good. Everything he's good. Good quality. I hope he said nothing, but maybe that I never drove. He drive all the time. Maybe that I never drove at all. It's not a mistake from character, right? Phương nghĩ là Phương và William hợp tác với nhau rất là lý. Phương hài lòng. Hài lòng là một từ thì mạnh mẽ, quyết tâm. William cũng giúp tôi rất nhiều trong việc vượt qua nỗi sợ của mình. Còn cái mà tới Phương mà khiến William hài lòng thì tôi nghĩ là vui vẻ và luôn luôn cố gắng vượt qua nỗi sợ của mình để hoàn thành và không bỏ cuộc. Tính cách của mình là Phương quý nhất là cái quyết tâm của mình, không bao giờ bi quan, lúc nào cũng lạc quan. Mình hài lòng nhất bên tính cách của Phương là năng lực làm việc của Phương rất là tốt và Phương ít muốn bỏ cuộc. Câu này có hỏi 10 lần, hỏi 100 lần thì đều một câu trả lời. Vì tin chắc chắn là IDT cũng sẽ chấm điểm như vậy. 10 trên 10. Even if not perfect, we cooperate very, very good together. So 10, yeah. Thì Phương cảm thấy là cả hai mỗi ngày một hiểu nhau hơn và giúp nhau vượt qua được chính mình nhiều hơn thì Phương cho điểm 10. Mỗi điểm giờ hai người rất là hiểu nhau, gần gũi nhau, không có vấn đề về giao tiếp, không có vấn đề về sự tiếp xúc, công việc rất là suôn sẻ. Tuy gặp rất nhiều trở ngại về ngôn ngữ trong suốt hành trình, nhưng Hoàng Phi và IDT tiếp tục chứng tỏ mình thực sự là một cặp đôi hợp ý khi trả lời trùng khớp 3 trên 5 câu hỏi và ghi được thêm 9 điểm. Trong khi đó, giữ đúng lời hứa đầu ngày thi đấu thứ 3, Lan Phương và William đã xuất sắc trả lời đúng 4 trên 5 câu hỏi và giành được 12 điểm trong nội dung này. Quãng đường di chuyển khá dài, nhưng cả hai đội đều đảm bảo cả hành trình bằng xe máy nên đều cộng thêm vào quỹ 10 điểm. Với kết quả này, tính cho đến đầu ngày thi đấu thứ 4, Hoàng Phi và IDT vẫn giữ vững vị thế dẫn đầu của mình với 230 điểm, trong khi đội Lan Phương và William có 223 điểm. 7 điểm liệu đã đủ trong khoảng cách an toàn cho Hoàng Phi và IDT giành chiến thắng, trong khi trước mắt họ còn là một ngày dài với hàng loạt nhiệm vụ bất ngờ và hấp dẫn. Liệu Lan Phương và William có kịp lấy lại phong độ và tinh thần để bật lên trong ngày thi đấu quyết định và trở thành người chiến thắng? Còn rất nhiều điều bất ngờ và hấp dẫn đang chờ đợi họ phía trước. Ai sẽ giành được phần thưởng trị giá 30 triệu đồng từ bạn đường hợp ý? Câu trả lời sẽ có vào lúc 22 giờ Chủ nhật ngày 24 tháng 2 năm 2013 trên HTV7.